Phùng Thiệu Phong lại phô trương tình cảm một cách lộ liễu, còn Triệu Lệ Dĩnh thì sao? Cư dân mạng bày tỏ sự đau lòng, không đành lòng nhìn cảnh này. Chuyện tình nổi tiếng của Phùng Thiệu Phong thường xuyên gây xôn xao dư luận, trong khi Triệu Lệ Dĩnh, người tập trung vào sự nghiệp, lại trải qua một bước ngoặt khó khăn 4 năm sau khi ly hôn. Mỗi người đều có những câu chuyện cuộc đời riêng theo những cách hoàn toàn khác biệt. Từ chuyện tình thời sinh viên đến kết thúc cuộc hôn nhân, mối quan hệ từng hứa hẹn này phơi bày sự xung đột giữa tham vọng sự nghiệp và khát khao gia đình, đồng thời minh chứng cho lòng dũng cảm của hai tâm hồn muốn sống đúng với con người thật của mình giữa sóng gió dư luận. Phùng Thiệu Phong gần đây bị bắt gặp tay trong tay với bạn gái mới, và cư dân mạng đang phát cuồng vì màn thể hiện tình cảm của họ thậm chí còn mãnh liệt hơn cả khi anh hẹn hò với Triệu Lệ Dĩnh. Thật lòng mà nói, mối quan hệ đôi khi vô cùng phức tạp dưới góc nhìn của người ngoài cuộc. Nhiều năm sau khi ly hôn, cả hai đều phải đối mặt với không ít chỉ trích từ công chúng. Mối quan hệ ồn ào của Phùng Thiệu Phong, trong khi sự nghiệp âm thầm của Triệu Lệ Dĩnh, liệu có những câu chuyện chưa được kể nào ẩn chứa đằng sau chuyện này? Trước tiên hãy nói về Phùng Thiệu Phong, một chàng trai trẻ đến từ Thượng Hải. Anh có vẻ ngoài lịch lãm và có phần quý tộc và xuất thân từ một gia đình khá giả. Anh tập violin và khiêu vũ khi còn nhỏ và học tập rất xuất sắc. Việc anh được nhận vào Học viện Sân khấu Thượng Hải và Học viện Điện ảnh Bắc Kinh là một câu chuyện khiến nhiều người ghen tị. Anh đã trả tiền cho các giáo viên của mình ở trường đại học như thế nào? Anh đã giành được học bổng và thậm chí từ chối cơ hội ở lại làm giáo viên sau khi tốt nghiệp. Tất cả đều vì muốn thử sức mình trong ngành giải trí. Bạn có thể nói anh ấy quyết tâm hay chỉ là bướng bỉnh? Anh ấy đã kiên trì trong các vai phụ trong nhiều năm, sau đó trở nên nổi tiếng sau khi gặp Dương Mịch và Nghê Ni. Còn chuyện tình cảm của anh ấy thì sao? Từ mối tình đầu với một cô bạn học cùng lớp, đến mối tình lãng mạn 3 năm ngọt ngào và nổi tiếng với Nghê Ni, cho đến nhiều cô bạn gái tin đồn khác nhau, anh ấy là một nhân vật quen thuộc trong giới buôn chuyện. Tuy nhiên, ngay cả người kỳ cựu trong giới tình cảm này dường như cũng tìm thấy sự bình yên sau khi gặp Triệu Lệ Dĩnh. Khi đó, Triệu Lệ Dĩnh mới ra mắt, chật vật với những vai diễn vừa và nhỏ. Phùng Thiệu Phong, với sự yêu thương và ủng hộ của anh, đã hết lòng yêu thương cô. Hai người gặp gỡ, tìm hiểu nhau và cuối cùng kết hôn. Cuộc hôn nhân của họ tràn ngập những khoảnh khắc ngọt ngào, đặc biệt là sau khi Triệu Lệ Dĩnh sinh con, khi sự nghiệp của cô cất cánh và cô đã tích lũy được nhiều giải thưởng. Trong khi đó, Phùng Thiệu Phong ngày càng trở nên kín tiếng, thậm chí biến mất khỏi tầm mắt của công chúng một thời gian. Một số người nói rằng anh đang nghỉ hưu vì gia đình, trong khi những người khác nghi ngờ anh buộc phải rút lui do áp lực của hôn nhân. Sự kết hợp của họ từng được vô số người coi là cặp đôi lý tưởng, một cặp đôi lãng mạn gợi nhớ đến những người yêu nhau từ thuở nhỏ. Chuyện hôn nhân thường phức tạp hơn cả chuyện cổ tích, sự khác biệt giữa họ dần trở nên rõ ràng. Tinh thần kiên cường của Triệu Lệ Dĩnh cho phép cô chấp nhận rủi ro và phấn đấu để thành công, trong khi Phùng Thiệu Phong khao khát một cuộc sống gia đình ổn định và ấm áp. Cuối cùng, họ tuyên bố chia tay trong hòa bình, khép lại quá khứ. 4 năm sau khi ly hôn, cặp đôi đã theo đuổi những con đường riêng. Triệu Lệ Dĩnh tiếp tục thăng tiến, liên tục vượt qua sự nghiệp diễn xuất, trong khi Phùng Thiệu Phong liên tục bị đồn thổi có mối quan hệ mới, khiến cư dân mạng bày tỏ sự đau lòng và khó chịu. Nói cho cùng, quan hệ người nổi tiếng vốn dĩ là chuyện riêng tư. Ý anh là những màn thể hiện tình cảm phô trương của Phùng Thiệu Phong chẳng giúp Triệu Lệ Dĩnh giữ được thể diện sao? Tôi cũng có chút nghi ngờ. Suy cho cùng, ly hôn không có nghĩa là mối quan hệ của họ sẽ trở nên vô hình và vô định như không khí. Có những thứ, đặc biệt là phẩm giá và hình ảnh, dễ dàng tan vỡ nếu không có một chiếc ô che chở. Nhưng Phùng Thiệu Phong có thể làm gì? Tình yêu không thể bị cướp mất. Liệu anh có phải sẽ sống cả đời trong bóng tối của quá khứ, sống trong bí mật? Còn Triệu Lệ Dĩnh thì sao? Hình ảnh của cô ấy mạnh mẽ và độc lập đến mức đôi khi người ta không thể không khen ngợi. Câu chuyện vươn lên từ một cô gái nhà quê thành ngôi sao điện ảnh của cô ấy thực sự truyền cảm hứng. Ai có thể nói cô ấy không xứng đáng có được hạnh phúc cho riêng mình? Sau khi ly hôn, cô ấy không hề chìm đắm trong đó, cũng không cố tình bôi nhọ bạn đời. Thay vào đó, cô ấy âm thầm xây dựng sự nghiệp thành công và tạo dựng một con đường tươi sáng hơn. Phẩm giá không phải do người khác ban tặng, mà là do nỗ lực không ngừng. Sức mạnh của cô ấy cộng hưởng với vô số người khác, những người cùng chia sẻ những khó khăn với cô.
Tuy nhiên, công chúng luôn thích soi mói đời tư của nhau. Không ai có thể đối xử với người nổi tiếng như những người bình thường. Việc các cặp đôi đã ly hôn vẫn thể hiện tình cảm nghe có vẻ khắc nghiệt, nhưng thực tế lại phơi bày những phức tạp của thực tế. Mối quan hệ không phải là công thức, không phải kịch bản. Ai có thể đảm bảo rằng một câu chuyện mới sẽ không xảy ra ngay lập tức? Hôn nhân của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong tan vỡ. Họ đang đi theo những con đường sự nghiệp khác nhau. Người phụ nữ mạnh mẽ và người đàn ông yếu đuối thật đáng ngưỡng mộ. Từ sự ngọt ngào của Minh Lan truyện đến hiện thực chia ly, hành trình vươn lên từ một cô gái quê mùa thành nữ hoàng kinh đô của Triệu Lệ Dĩnh được viết nên với quyết tâm cao độ, trong khi Phùng Thiệu Phong vẫn giữ được sự kín tiếng và tập trung vào diễn xuất. Sau khi ly hôn, cô trở thành một nữ thần mạnh mẽ, còn anh tìm thấy sự bình yên vững chắc và lâu dài. Cuộc sống không có câu trả lời chuẩn mực, sống cuộc đời của chính mình mới là sự lãng mạn tột bậc. Tôi nhớ thời điểm đó, mọi người đều nghĩ mối quan hệ của họ là định mệnh, họ kết hôn, mang thai và rất yêu nhau. Giống như một bộ phim thần tượng được truyền thể thành phim đời thực vậy, hai người thường xuyên thể hiện tình cảm trước truyền thông, và mọi người đều nghĩ rằng nếu họ không đi đến cuối cùng. Tuy nhiên, ai biết rằng cuộc hôn nhân tưởng chừng hoàn hảo này, sau cùng, tôi vẫn không thể chịu đựng được thử thách của thời gian. Sau khi ly hôn, cô ấy tập trung vào sự nghiệp, trong khi anh ấy giữ kín tiếng và chăm lo cho gia đình. Cuộc sống của họ thực sự khác biệt. Bạn biết đấy, sau khi Triệu Lệ Dĩnh sinh con, cô ấy không suy nghĩ nhiều mà lập tức quay trở lại làm việc và bắt đầu quay lại đóng phim sau 3 tháng. Năng lượng của cô là điều mà tất cả các cô gái ở nông thôn đều ngưỡng mộ. Cô ấy chăm sóc con cái của mình trong khi vẫn làm việc chăm chỉ cho sự nghiệp của mình. Câu chuyện từ nông dân đến ngôi sao được diễn giải một cách sống động. Thực ra, khi lần đầu tiên có tin mẹ Phùng Thiệu Phong muốn cô rời khỏi giới giải trí, tôi cảm thấy gia đình này có lẽ hơi thiên vị. Suy cho cùng, Triệu Lệ Dĩnh xuất thân từ nông thôn, từng bước gầy dựng danh tiếng. Ngược lại, Phùng Thiệu Phong tuy cũng được coi là cụ tổ kịch, nhưng sự phát triển của anh khá mờ nhạt và không có tác phẩm nào nổi bật. Có vẻ như nó đã chờ đợi sức nóng đó. Đôi khi tôi tự hỏi liệu trong lòng anh ấy có còn nghĩ đến vai diễn chú cố thứ hai không, dù sao thì vai diễn đó cũng đã trở nên nổi tiếng rồi. Nhưng thực tế là anh ấy rất nổi tiếng trong vở kịch nhưng lại lạnh lùng ở ngoài đời. Mối quan hệ giữa anh và Triệu Lệ Dĩnh đã trở thành người phụ nữ mạnh mẽ, người đàn ông yếu đuối. Tuy nhiên, thành thật mà nói, tinh thần chiến đấu của Triệu Lệ Dĩnh thực sự đáng ngưỡng mộ. Cô ấy vẫn có thể tạo dựng tên tuổi trong giới giải trí sau khi ly hôn, và các tác phẩm của cô ấy đã tự nói lên tất cả. Con đường họ đi giống như hai đường thẳng song song, thỉnh thoảng gặp nhau nhưng cuối cùng lại ở tốc độ khác nhau. Bạn thấy đấy, ly hôn, một số người cho rằng Triệu Lệ Dĩnh làm việc quá sức, tập trung vào sự nghiệp mà không quan tâm đến gia đình, những người khác lại cho rằng gia cảnh của Phùng Thiệu Phong quá giàu có. Tôi không thể hòa nhập với nhịp điệu, làm việc chăm chỉ của cô ấy. Trên thực tế, tôi nghĩ lý do là vì hai người có kỳ vọng khác nhau về tương lai. Nói một cách thẳng thắn, Triệu Lệ Dĩnh là một người phụ nữ mạnh mẽ, muốn tạo dựng tên tuổi cho mình, trong khi Phùng Thiệu Phong lại giống kiểu người, sống một cuộc sống ổn định hơn. Tôi thích kiểu cuộc sống trôi chảy chậm rãi. Sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh dồn hết tâm sức vào đóng phim, quảng cáo và đầu tư, liên tục cho ra mắt các tác phẩm. Thật đáng ngưỡng mộ, bạn biết đấy, có khá nhiều ngôi sao như cô ấy trong ngành giải trí. Sau khi trải qua sự thay đổi trong hôn nhân, cô đã cống hiến hết mình cho sự nghiệp mà không chút do dự, từ một nữ thần tiên trở thành nữ hoàng kinh doanh, đầu tư, mở công ty và đảm nhận nhiều vai trò. Họ đều nói với chúng tôi, hôn nhân không phải là tất cả, bản thân mình mới là quan trọng nhất. Thành thật mà nói, khi nhìn thấy những cô gái xung quanh chúng ta làm việc chăm chỉ và dũng cảm theo đuổi ước mơ của mình, tôi cảm thấy tự tin hơn. Sau khi ly hôn, anh ấy trở nên tập trung hơn và con đường của anh ấy ngày càng rộng mở hơn. Nói đến chuyện này, sau khi Phùng Thiệu Phong ly hôn, có khá nhiều lời bàn tán từ bên ngoài. Nhiều người cảm thấy anh không theo kịp tinh thần chiến đấu của Triệu Lệ Dĩnh, cảm thấy anh giống như một ông chồng cũ hàng đầu. Một số người còn cho rằng Triệu Lệ Dĩnh trở nên xinh đẹp hơn sau khi ly hôn. Người chị tập trung vào sự nghiệp của mình là người thú vị nhất, nhưng thực tế, anh ấy luôn rất kín tiếng và chưa bao giờ khoe mẽ trước truyền thông như những người khác. Tôi nhớ năm ngoái anh ấy đã quảng bá cho bộ phim mới Single Woman trên Weibo và câu anh ấy nói khá thú vị, hoàn hảo,
nhưng vẫn ẩn chứa những vết nứt. Sự chân thực của Baekhyun lang thang trong sự thanh lịch, bạn thấy đấy, anh ấy thực sự hành động bằng trái tim. Cố gắng thử thách các loại vai trò khác nhau, ví dụ, anh vào vai địch nhân kiệt trong Đường Sơn Phong Vân, phá vỡ lối mòn của các bộ phim thần tượng trước đây. Trên thực tế, tôi nghĩ thái độ của anh ấy đáng để học hỏi. Trong khi sống một cuộc sống kín đáo trong riêng tư, tập trung toàn bộ năng lượng của bạn vào việc tạo nhân vật, điều này có nghĩa là niềm đam mê diễn xuất của anh ấy vẫn còn đó không? Tôi cũng hy vọng mình có thể tiến xa hơn trong ngành này. Đôi khi tôi tự hỏi, làm sao một người như anh ấy, đã trải qua nhiều thăng trầm của hôn nhân, vẫn có thể tập trung vào diễn xuất. Nhiều người đã đến bước này, có lẽ họ đã bị áp lực từ bên ngoài. Đó không phải là điều chúng ta nên học sao? Dù cuộc sống có thay đổi thế nào, anh vẫn nói lên tiếng nói của mình bằng tác phẩm và chứng minh bản thân bằng sự nỗ lực của mình. Mối quan hệ mới bị bại lộ, Phùng Thiệu Phong được cưng chiều như trẻ con. Gần đây, giới truyền thông đã đưa tin về mối quan hệ mới của Phùng Thiệu Phong. Có những hình ảnh và video ghi lại cảnh anh ấy và bạn gái đi mua sắm và du lịch cùng nhau. Trong một cửa hàng sang trọng, Phùng Thiệu Phong rất kín đáo, đi theo bạn gái, nghĩ mà xem, anh ta nhường cô gái lên xe trước. Từ chi tiết này có thể thấy Phùng Thiệu Phong rất chu đáo trong chuyện tình cảm. Tôi nhớ có người đã bí mật chụp ảnh lại cảnh thân mật của họ trước đây. Sự hiểu ngầm tự nhiên bộc lộ ra thực sự khiến mọi người cảm thấy mối quan hệ này thực sự là hạnh phúc bền vững. Trạng thái của anh ấy trong mối quan hệ này khác với trạng thái thờ ơ trước đây. So với cuộc hôn nhân trước, anh ấy dường như đã tìm thấy sự ổn định thực sự trong thời gian gần đây và không còn cảm thấy căng thẳng nữa. Hơn nữa, chúng ta đều biết rằng sau khi anh ấy và Triệu Lệ Dĩnh ly hôn, ví dụ, Triệu Lệ Dĩnh đang tích cực quảng bá các tác phẩm mới của mình và quay quảng cáo trên các nền tảng mạng xã hội. Đánh giá từ màn trình diễn của cô ấy, có thể thấy cô ấy rất chăm chỉ và tham vọng. Ngay cả tờ Nhân dân Nhật báo cũng ca ngợi cô là cứng rắn. Không, vài ngày trước cô ấy cũng đăng một video quảng cáo dầu dưỡng tóc. Cô ấy đã dùng sự chăm chỉ của mình để chứng minh rằng cô ấy không bị ràng buộc bởi hôn nhân. Mặc dù hai người đã từng là người yêu của nhau, họ cũng hiểu những nhu cầu khác nhau đã dẫn họ đến những con đường khác nhau. Phùng Thiệu Phong thích cuộc sống bình lặng và ổn định, mong muốn có một cuộc sống ổn định và lâu dài, trong khi Triệu Lệ Dĩnh đang theo đuổi đỉnh cao sự nghiệp. Biến mình thành một nữ thần hardcore, cuộc sống là tìm ra nhịp điệu phù hợp với bạn. Tôi chỉ hy vọng tương lai của họ sẽ suôn sẻ hơn và họ có thể có được cuộc sống mà họ thích trong tim. Cuộc sống thật tuyệt vời với tất cả mọi người và tương lai thật hứa hẹn. Bạn nói đúng, cuộc sống. Tôi từng nghĩ rằng những nỗ lực tuyệt vọng của Triệu Lệ Dĩnh lúc đó thực sự đáng ngưỡng mộ, và cô ấy đã chứng minh bản thân bằng sức mạnh của mình. Vậy hãy nhìn Phùng Thiệu Phong, mặc dù anh ấy rất khiêm tốn, nhưng tôi không từ bỏ diễn xuất. Suy cho cùng, cuộc sống chẳng phải là như thế sao? Mỗi người đều đi trên con đường riêng của mình và câu chuyện của người khác chỉ mang tính chất tham khảo. Điều quan trọng nhất là cảm thấy vui vẻ và thoải mái, giống như hai người họ từng rất ngọt ngào, nhưng giờ đây họ đang đi theo những hướng khác nhau. Nhưng họ đang cố gắng sống cuộc sống của riêng mình. Chúng ta, những người bình thường, cũng có thể tìm thấy cảm hứng từ đó. Hãy theo đuổi những gì bạn thích, bất kể con đường có xa đến đâu. Không ai có thể dự đoán được tương lai, nhưng chỉ cần bạn có ước mơ trong tim và bước đi vững chắc. Xin chân thành chúc họ mọi điều tốt đẹp và hy vọng rằng mọi anh chị em đang theo đuổi ước mơ của mình mọi người đều có thể tìm thấy mảnh trời của riêng mình. Sau khi nói chuyện nhiều như vậy, tôi cảm thấy như đang trò chuyện với những người bạn cũ. Tôi nói, cuộc sống trôi qua chậm rãi, giải trí thì xuôi gió, thế giới thì hỗn loạn. Chính là như vậy. Những màn thể hiện tình cảm nồng nhiệt của Phùng Thiệu Phong, vẻ đẹp lặng lẽ của Triệu Lệ Dĩnh, tất cả đều được khắc họa trên hành trình của họ. Điều chúng ta không thấy là những niềm vui nỗi buồn ẩn giấu đằng sau họ. Điều chúng ta thấy là lòng dũng cảm của họ khi sống dưới ánh đèn sân khấu. Phải chăng vì chúng ta quá coi trọng nó? Chúng ta khao khát một kết thúc hoàn hảo. Tình yêu vốn dĩ không có khuôn mẫu cố định, hôn nhân đã trở thành chuẩn mực, và điều này đặc biệt đúng trong đời sống riêng tư của những người nổi tiếng. Tuy việc chứng kiến những màn trình diễn sôi động có thể rất thú vị, nhưng những câu chuyện hậu trường lại phức tạp hơn nhiều so với những gì được công chúng chú ý. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, sau khi quyết định chia tay, hẳn đã phải trải qua vô vàn đêm đau khổ và tuyệt vọng. Mong họ sẽ tiếp tục con đường riêng của mình, sống xứng đáng với cuộc đời mình.
Điều tôi thực sự ngưỡng mộ là nghị lực sống trọn vẹn giữa dông bão như Triệu Lệ Dĩnh, như Phùng Thiệu Phong. Cuộc sống vẫn phải tiếp diễn, dù bị dư luận chia rẽ, người ta vẫn phải tìm được góc nhìn bao quát. Suy cho cùng, người nổi tiếng cũng là con người, họ yêu thương và sống hết mình, không cần bận tâm đến suy nghĩ của người khác. Khi thời gian phai mờ những ký ức thoáng qua này, biết đâu ta sẽ thấy một khía cạnh khác của họ có lẽ chân thật hơn, bình dị hơn, nhưng cũng không kém phần kiên cường. Những câu chuyện trong ngành giải trí luôn khiến người ta muốn thổ lộ tâm tư, nhưng đừng quên rằng ánh mắt của khán giả cũng có thể là ngọn hải đăng soi đường cho sự tiến triển của họ. Những bộ phim tình cảm không có hồi kết, chỉ là sự khởi đầu cho một chương mới.